Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel YouTube Mò Kim. Ori and the Blind Forest theo chân nhân vật chính mang tên là Ori, là một Spirit Guardian sinh ra từ Spirit Tree. Ori bị chia cắt khỏi gia đình ruột thịt từ rất sớm. Khu rừng Nibo, nơi Ori và muôn loài sinh sống đang chết dần chết mòn, buộc Ori phải lên đường, vượt qua muôn vàn gian khó để cứu lấy khu rừng. Câu chuyện của Ori bắt đầu vào cái đêm xảy ra từ Great Storm, một cơn bão khổng lồ mạnh tới mức xé toang các cành cây của Spirit Tree và cuốn theo hàng trăm, hàng ngàn chiếc lá cây mà trên đó là những sinh vật giống như Ori đều chưa được sinh ra. Ori bị bão cuốn bay đi thật xa và được một sinh vật sống trong khu rừng là Naru, khi đang quan sát The Great Storm từ xa, đã nhìn thấy chiếc lá với Ori ở trên đó và đuổi theo. Khi chiếc lá hạ cánh xuống tán cây, Ori đã chính thức hóa thân thành một sinh vật màu trắng đáng yêu. Naru nhìn thấy sinh vật nhỏ bé này cần được chăm sóc và bảo vệ nên đã đưa Ori về nuôi nấng như đứa con của mình. Từ đó, cả hai sống nương tựa nhau, cùng trải qua những tháng ngày êm đềm hạnh phúc bên trong khu rừng đầy hoa thơm quả mọng. Một sáng nọ, Ori tỉnh giấc vào một buổi sớm mùa hè và như thường lệ, cậu chạy ra ngoài tìm Naru. Cả hai nhảy cẫng lên ôm lấy nhau như những đứa trẻ con vậy. Vốn sống dựa vào những cây trái gần đó, nên khi những cây dần ít cho quả, cả hai đã cùng nhau xây một chiếc cầu bắc qua một hồ nước để tiếp cận những cây trái khác trong rừng. Cuối cùng khi sang được bờ bên kia và thưởng thức hoa thơm quả ngọt trong một đêm tĩnh lặng, Ori và Naru cố gắng mang thật nhiều hoa quả về để tích trữ trong hang. Đúng lúc trước khi về hang, Ori nhìn thấy Spirit Tree từ xa đột ngột sáng chói giữa màn đêm. Đây là tín hiệu mà cây thần phát ra để tìm kiếm Ori. Thứ ánh sáng đó nhằm dẫn đường cho Ori trở về. Nhưng lúc này, Naru đột nhiên lao ra ôm lấy cậu và nhanh chóng đưa Ori vào hang để bảo vệ cho đứa con của mình. Vì lo sợ sẽ có chuyện không hay xảy ra, hoặc đơn giản chỉ là mẹ nuôi không muốn rời xa đứa con của mình. Quả thật một thời gian sau, hiện tượng lạ bắt đầu xảy ra với khu rừng. Toàn bộ cây cỏ bỗng dưng trở nên héo úa, lụi tàn, cả khu rừng chìm trong màu xám xịt đau thương. Ori và Naru tiếp tục trú ẩn trong hang và ăn dần chỗ hoa quả được tích trữ cho tới khi chỉ còn đúng một quả sót lại. Vì sinh tồn, Naru đã cố gắng lê cái bụng đói đi tìm kiếm thức ăn, nhưng không thể khi mà toàn bộ khu rừng dường như đang chết dần. Tuyệt vọng quay trở về hang vì thương yêu đứa con của mình, Naru thuyết phục Ori hãy ăn quả còn sót lại và giả bộ mỉm cười chứng minh rằng mình vẫn ổn để Ori khỏi phải lo lắng. Cậu chàng trông có vẻ nhỏ dại ngây thơ thế thôi, nhưng không phải là không biết gì. Ori nhanh chóng nhận ra rằng cả hai mẹ con sẽ sớm chết đói nếu không thể tìm kiếm thêm thức ăn, nên đã đánh liều, một mình đi ra ngoài khu rừng xanh tươi một thời, này đã là một vùng đất cằn cỗi. May mắn thay, Ori phát hiện ra những trái cây còn sót lại trên cành. Trên đường mang trái cây đó về, Ori gợi nhớ lại những kỷ niệm tuyệt vời và hạnh phúc bên người mẹ của mình. Thế nhưng đã quá trễ. Khi về đến hang, mặc cho những nỗ lực đánh thức của Ori, Naru không tỉnh dậy. Ori phải đối mặt với sự thật rằng mẹ mình vì cơn đói mà đã ra đi. Cậu chàng đau lòng khóc lóc bên xác người mẹ. Thương thay, Ori bé nhỏ, nay chỉ còn lại một mình. Sau sự ra đi của người mẹ, Ori quyết định rời khỏi ngôi nhà thân thương bấy lâu nay và lên đường tìm kiếm một vùng đất mới. Càng tiến sâu vào khu rừng đang chết dần chết mòn, Ori lại càng kiệt sức vì cơn đói cồn cào và cũng bởi vì bản thân đang quá đau buồn trước sự ra đi của Naru. Để rồi khi không thể gắng gượng được nữa, cậu gục xuống. Đúng vào lúc Ori trút những hơi thở cuối cùng, thì giữa sự tăm tối của khu rừng bỗng lóe lên một tia hy vọng. Hàng ngàn bông hoa trắng tí hon mọc lên, cho thấy rằng Ori đang ở rất gần Spirit Tree. Cây thần nhận ra Ori, đứa con của mình đang chết dần, và quyết định dồn hết chút năng lượng ít ỏi còn sót lại trong nó để cứu lấy Ori. Gameplay của Ori and the Blind Forest thực sự bắt đầu từ đây. Sau khi được hồi sinh, Ori du hành xuyên Sunken Glades và nhìn thấy một thứ ánh sáng bí ẩn cũng bị thất lạc từ Spirit Tree. Nhân vật chính của chúng ta đã tiến tới và ôm lấy nó. Bỗng đốm sáng bay lên và cất tiếng nói, tự giới thiệu là Sen, một nguồn sáng và cũng là đôi mắt của Spirit Tree. Nó bị rơi xuống thung lũng này khi mụ ta buông lỏng tay
và Sen mong muốn được hỗ trợ cũng như dẫn dắt cho Ori trên hành trình mà cả hai sẽ trở về với cây thần. Từ đây, Ori dần khám phá ra thân thế của mình. Hóa ra, Ori chỉ là một trong rất nhiều các tinh linh và sinh vật được tạo ra từ ánh sáng của Spirit Tree, và nhiệm vụ của những tinh linh như Ori là bảo vệ cây thần trước thế lực bóng tối. Đã có rất nhiều anh chị của Ori ngã xuống trong quá trình chiến đấu. Linh hồn của chúng hóa thành các Ancestral Tree chứa đựng thứ ánh sáng thuần khiết và có thể ban cho Ori sức mạnh cùng với kỹ năng của các tinh linh năm xưa để lại. Đồng thời cậu cũng hiểu ra nguyên nhân tại sao khu rừng Nibel đang chết dần chết mòn. Trong một buổi lễ ánh sáng, Light Ceremony, với mục đích nhằm kêu gọi Ori trở về với Spirit Tree, thứ ánh sáng mà hai mẹ con Ori ở đầu game đã nhìn thấy, cây thần cùng với những người họ hàng anh em của Ori đã bị một thế lực độc ác mang tên là Kuro tấn công. Là một con cú đêm khổng lồ, luôn sống trong bóng tối và căm ghét ánh sáng. Nó đã bắt Sen đi khỏi Spirit Tree và mang vứt ở một nơi xa. Do cây thần gánh trọng trách duy trì các nguyên tố của ánh sáng, giữ được sự cân bằng và bảo vệ cho Nibel. Ba nguyên tố này bao gồm nước trên đỉnh cổ thụ Jinso, gió ẩn sâu trong tàn tích Forlorn, và cuối cùng là lửa ấm áp của núi lửa Horu. Việc bị tấn công đã khiến Spirit Tree bị rối loạn, gây mất cân bằng giữa ba nguyên tố. Dòng nước của Nibel trở nên đục ngầu, cơn gió ngày càng lạnh buốt và núi lửa phun trào dữ dội khiến cho khu rừng Nibel lụi tàn nhanh chóng. Đáng lẽ Spirit Tree phải dùng sức mạnh để khôi phục mọi thứ, nhưng nó đã chọn sử dụng tất cả những gì còn lại của mình để cứu Ori. Và giờ đây, với trọng trách là tinh linh vệ thần cuối cùng, Ori phải cùng với Sen mang ánh sáng trở về với Spirit Tree. Vận mệnh của khu rừng nằm trên vai họ. Chuyến hành trình của Ori và Sen bắt đầu từ đây, khi cả hai sẽ phải vượt qua Jinso Tree, Forlorn Ruins và Mount Horu để phục hồi ba nguyên tố ánh sáng. Sen cho biết Ori nên đi tới động Bằng Tơ để phục hồi nguyên tố nước. Trên cuộc hành trình phục hồi lại nguyên tố của nước tại Jinso Tree, Ori cùng Sen đã chạm trán với một sinh vật có tên là Gumo. Nó có thể coi là sinh vật cuối cùng của chủng tộc Gumon, chủng tộc có vai trò bảo vệ nguyên tố của gió. Khi mà bóng tối bao trùm khu rừng Nibel, thay vì chống lại nó để giành lấy ánh sáng, Gumo đã dần suy đồi và chấp nhận bóng tối như một phần cuộc sống. Gumo đã cướp lấy thủy mạch, thứ cần để vào được trong cổ thụ Jinso, khỏi tay của Ori. Nếu không có nó thì không thể nào phục hồi được nguyên tố nước, nên cậu phải đuổi theo Gumo. Từ đó, Ori liên tục phải chơi trốn tìm với nó khi sinh vật này liên tục bỏ chạy và chế giễu khổ chủ. Dần dần, Gumo dụ được Ori đến nơi trú ẩn của mình, nơi mà nó có lợi thế. Liên tục là những cái bẫy mà Gumo tạo ra để ngán đường Ori. Lúc thì là những tia laser phóng ra, không thì là những bãi bọt axit đến từ những sinh vật bóng tối nơi đây, vô cùng khó chịu. Nhưng bất chấp những điều đó thì Ori vẫn vượt qua được, bám sát nút với Gumo. Thế rồi mỉa mai thay, khi mà Gumo đang cố tạo ra một cơn mưa đá xuống đầu của Ori, thì chính nó lại kẹt bởi một hòn đá khổng lồ kẹp vào chân. Mặc dù nó đã gây ra không ít khó khăn cho mình, nhưng Ori vẫn quyết định ra tay cứu Gumo khỏi bị mắc kẹt. Chính sự tử tế của cậu đã khiến cho nó tỉnh ngộ và thay đổi suy nghĩ. Gumo trao trả thủy mạch lại cho Ori để cậu chàng tiếp tục cuộc hành trình phục hồi ánh sáng cho cha mình. Cả hai sử dụng thủy mạch tiến vào bên trong cổ thụ Jinso. Không còn nguồn nước của Nibel chảy qua nên bên trong nó đã khô héo. Ori phải phục hồi dòng nước và đi tìm trái tim của Jinso. Nhưng trái tim từng giữ cho nguyên tố nước được an toàn, này đã bị ô nhiễm. Ori lại phải thanh tẩy nó bằng cách loại bỏ nguồn ô nhiễm ở hai bên phải trái của trái tim. Sau khi tiêu diệt nguyên nhân gây ra sự ô nhiễm, cậu trở lại thanh tẩy cho trái tim của Jinso. Ngay khi nhận được sự thanh tẩy, nước bắt đầu xuất hiện và chảy tràn ra khắp mọi nơi, tưới mát cổ thụ Jinso vốn đang khô héo, cũng như cây cỏ và đất đai nơi đây. Ori và Sen vừa rời khỏi cổ thụ Jinso, thì Kuro như đánh hơi được sự đe dọa, đã rình rập sẵn và bất ngờ tấn công cả hai. Với sức mạnh khủng khiếp của mình, làm mọi thứ rung chuyển dữ dội, khiến Ori bay xuống mặt đất phía dưới. Khi mà cậu đang giơ trên không, Kuro thì đang lao tới chuẩn bị kết liễu sinh vật bé nhỏ này. Mọi thứ tưởng chừng như đã kết thúc, thì bỗng Gumo không biết xuất hiện từ đâu đã cứu sống Ori. Đây có thể xem như là một cách để bày tỏ sự biết ơn của nó. Đúng là người tốt sẽ nhận được báo đáp. Chính những hành động cũng như tấm lòng tốt bụng của Ori đã cứu sống cậu. Nhờ đó mà Ori và Sen đã được chứng kiến sự phục hồi của khu rừng Nibel do nguyên tố nước tạo ra.
Cây cỏ bắt đầu mọc và xanh tươi trở lại. Cá bắt đầu xuất hiện bơi lội tung tăng và đặc biệt là dòng nước xanh mát rượi, tưới ướt vùng đất vốn khô cằn xám xịt. Mọi thứ đang dần xinh đẹp trở lại, nhưng chính vì thế mà Ori cần phải nhanh chân hơn nữa. Mục tiêu tiếp theo là nguyên tố gió nằm sâu bên trong tàn tích Fallen. Ori và Sen tiếp tục chuyến hành trình đến khu rừng hư ảo để tìm kiếm chìa khóa mở đường đi vào tàn tích Fallen. Gumo cũng theo chân cả hai. Sau khi tìm thấy phong ấn của Gumon, họ vào được trong khu tàn tích, nơi mà các Gumon từng làm việc và chứng kiến cảnh tượng những Gumon đã bị đóng băng đến chết. Gumo cảm thấy vô cùng đau xót khi nhận ra mình thực sự đã là con Gumon cuối cùng của loài. Cũng từ đây, Gumo hiểu được trách nhiệm của mình và cùng Ori phục hồi toàn bộ các nguyên tố ánh sáng để cứu lấy khu rừng Nemo. Sau khi Ori và Sen phục hồi nguyên tố của gió, Gumo tình cờ nghe được ý định của Ori là sẽ phục hồi lại khu tàn tích của các Gumon nhằm vinh danh họ. Vô cùng cảm kích trước tấm lòng của Ori, Gumo quyết định đem Light Vessel tới nơi mẹ con Ori từng sinh sống. Sau khi phục hồi nguyên tố của gió, Ori và Sen rời khỏi khu tàn tích. Cả hai phát hiện ra tổ của Kuro cùng một trái trứng. Cậu tiến tới nó để xem xét, thì lúc này ký ức của Kuro hiện ra. Ori nhanh chóng hiểu ra chân tướng sự việc. Vốn Kuro là một bà mẹ có 4 đứa con nhỏ, hay nói đúng hơn là 3 chú chim nhỏ cùng một trái trứng. Vào buổi đêm mà Spirit Tree tỏa sáng rực rỡ, kêu gọi Ori quay về, ánh sáng của nó quá mạnh, đã tràn vào tổ của Kuro và làm Kuro mất đi 3 đứa con, vì vốn dĩ 3 chú chim này chỉ là chim non mà thôi, nó không thể chịu đựng nổi ánh sáng này. Trong cơn giận dữ, Kuro thề sẽ bảo vệ đứa con cuối cùng của mình và trả thù. Cuối cùng Kuro đã tấn công Spirit Tree, cướp lấy Sen và săn lùng các tinh linh vệ thần, trong đó có Ori, với niềm tin rằng những sinh vật này sẽ phục hồi ánh sáng của Spirit Tree mà làm hại tới đứa con cuối cùng của mình. Ký ức chấm dứt thì đột nhiên Kuro xuất hiện và ngay lập tức tấn công vào Ori, buộc cậu phải bỏ chạy khỏi cái tổ của nó. Có lẽ Kuro tưởng Ori tính làm hại trái trứng, cũng là đứa con cuối cùng của nó. May mắn là Ori trốn thoát khỏi nanh vuốt của bà ta, và Sen đã không quên nhắc nhở cậu mau chóng lên đường, làm nốt nhiệm vụ cuối cùng, chính là tìm nguyên tố lửa, nguyên tố của sự ấm áp. Cả hai lập tức lên đường đến thông đạo bi thương để tới được ngọn núi lửa Horu. Trong lúc mà Ori đang mải tìm kiếm viên đá mặt trời để mở đường vào trong dãy núi, thì Gumo đã về tới nơi mà mẹ con Ori từng sinh sống và tìm thấy cái xác của Naru. Với lòng biết ơn vì những gì Ori đã làm cho mình và cho các đồng hương Gumon của mình, cầm báu vật Light Vessel của giống loài trong tay, Gumo đã hồi sinh Naru. Cùng nhau, cả hai người lên đường tìm kiếm Ori. Cũng từ đây Gumo nhận ra nơi ở của Ori sẽ là mái nhà mới của mình. Trên đường đến dãy núi, nơi Ori đang tìm cách phục hồi nguyên tố còn lại, khu rừng giờ đây ngập trong biển lửa. Những mảnh vụn bắn ra từ núi lửa khiến Gumo và Naru bị chia cắt và phải chọn con đường riêng. Trong khi đó, Ori và Sen ngày càng tiến sâu vào trong dãy núi hơn. Với kỹ năng và lòng dũng cảm của mình, Ori đã vượt qua không biết bao nhiêu thử thách mà dãy núi đặt ra và cuối cùng cũng phục hồi được nguyên tố của sự ấm áp, nguyên tố lửa. Thế nhưng chưa kịp ăn mừng thì Kuro đã bay tới ngọn núi Horu và tấn công cả hai. Trong những nỗ lực cuối cùng, Kuro đã cố gắng truy đuổi Ori trong biển lửa nhằm ngăn cản cậu tới được Spirit Tree. Khi mà Ori đã ở rất gần cây thần, thì với sức nóng từ biển lửa cộng thêm sự tấn công của Kuro đã khiến cậu ngã quỵ vì kiệt sức. Đúng lúc đó, Naru trong biển lửa chạy tới ôm lấy Ori nhằm bảo vệ đứa con của mình. Chính hành động đó đã khơi gợi tính mẫu tử trong Kuro. Nó chợt nhận ra là hành động của mình đang khiến nó trở thành thứ mà bản thân vốn căm thù như Spirit Tree, chính là giết con của kẻ khác. Đồng thời, sự bất ổn mà Spirit Tree do mất kiểm soát cũng làm hại đến sự an toàn của đứa con cuối cùng. Hiểu ra được sai lầm bấy lâu nay của mình, Kuro không do dự cắp lấy Sen và trao trả nó lại về cho cây thần. Nhưng điều đó cũng có nghĩa là tìm đến cái chết, vì nguồn năng lượng ánh sáng tỏa ra lúc này là vô cùng lớn. Nó đã chấp nhận hy sinh để ngăn chặn mọi thứ còn hơn là tiếp tục gieo rắc bóng tối của khu rừng. Vừa đặt Sen vào cây thì ánh sáng từ Spirit Tree ngập tràn khu rừng, mọi thứ phục hồi và tươi đẹp như xưa, nhưng đồng thời cũng giết chết Kuro. Ánh sáng từ cây thần mang lại sự sống vốn có của khu rừng Nemo.
Naru cùng Gumo trở về cái hang, nơi mà Gumo nhận là ngôi nhà mới, cùng với quả trứng cuối cùng của Kuro. Còn Ori trở về với Spirit Tree và chứng kiến những tinh linh vệ thần khác được sinh ra. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của Ngọt Game. Nếu các bạn muốn trao đổi về game hoặc có những yêu cầu nào cho những video tiếp theo, bạn có thể like fanpage Ngọt Game và tham gia group gia đình nhà Ngọt Game của bọn mình nhé. Ngoài ra, đừng quên Ngọt Game sẽ luôn có video buổi tối vào 7h30. Các bạn nhớ đón xem video nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.